là các em đã quay trở lại với Lisa Channel và chị đang có trong tay một cái túi đựng nè. Chúng ta có búp bê và những mái tóc và những bộ quần áo nè. Bình thường thì chị sẽ để ở bên trong một quyển sổ đúng không nè? Nhưng hôm nay chị sẽ thay đổi một chút xíu là làm đựng là những bộ quần áo và mái tóc này thì được đựng trong một cái túi nha. Và chị vẫn có những bộ đầm rất là dễ thương nè, cùng với những mái tóc nè. Chúng ta có cả đồ cài tóc nè, những cái nơ gắn lên mái tóc rất là xinh xắn nè. Và chị cũng có những đôi giày cũng rất là đẹp nữa nè. Sau khi đã sắp xếp xong rồi thì bây giờ chị sẽ bắt đầu cho búp bê mặc thử những bộ quần áo này nhé. Những bộ đồ này rất là dễ thương đúng không nè? Và sau khi chơi xong rồi thì chúng ta sẽ cất tất cả về lại trong cái túi đựng sticker vừa rồi nha. Và bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm túi đựng nhé. Chúng ta sẽ sử dụng và vẽ trên một tờ giấy màu trắng nha, theo kích thước giống như của chị nè. Sau đó chị sẽ cắt ra nha. Và hôm nay chị sẽ sử dụng băng keo washi tape là những cái loại băng keo có họa tiết nè, và để dán và trang trí nha. Nếu như các em không có băng keo họa tiết giống như vậy thì chúng ta có thể tự tay tô màu cũng được nha. Dán xong rồi thì chị sẽ cắt cái hình chữ nhật ở bên trong đi nhé.
Và để trang trí ở phía bên trong thì chị sẽ sử dụng giấy nót hình caro nè, giấy ghi chú hình caro và sử dụng hồ khô để dán vô nha. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành gần xong rồi nè. Tiếp theo thì chị sẽ sử dụng giấy bóng kiến. Nếu như các em không có loại giấy kiến này thì các em có thể sử dụng bao bìa nhé. Cái bao bìa tập trong suốt nè là chúng ta đã có thể làm được rồi nha. Các em sẽ cắt một hình chữ nhật vừa với cái khung của mình nhé. Sau đó thì chị sẽ sử dụng băng keo trong để dán lại nè. Và chị đã làm xong rồi nè. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cắt búp bê và những bộ quần áo này ra nhé. Và chị đã làm xong rồi nè. Và bây giờ thì chị sẽ đựng cất những cái bộ quần áo và búp bê vào trong túi đựng này nhé. Và ngoài ra thì các em có thể làm thêm nhiều cái nữa để chúng ta có thể đựng hình của mình nè, hoặc là tặng bạn của mình cũng được. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo với những điều mới lạ hơn nữa nha. Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh